Người có ảnh hưởng Mỹ không tin vào mắt mình khi có thời gian ở Việt Nam, đất nước này đã quá khác so với mọi định kiến trước đây. Tôi từng nghĩ Việt Nam là một quốc gia nghèo, bụi bặm, chỉ có chiến tranh và xe máy. Đó là câu nói đầu tiên của Jason, một travel influencer nổi tiếng đến từ Mỹ, với hàng triệu người theo dõi. Anh từng đi khắp Thái Lan, Nhật Bản, Indonesia và không nghĩ Việt Nam sẽ để lại điều gì quá ấn tượng. Nhưng ngay sau khi đặt chân xuống Sài Gòn, bước vào dòng xe máy tấp nập và rồi đứng ngỡ ngàng trước Landmark 81, Jason đã phải thốt lên, chuyện gì đang xảy ra ở đây vậy? Đây không giống Việt Nam mà tôi từng tưởng tượng. Và đó mới chỉ là ngày đầu tiên trong hành trình 14 ngày từ Nam ra Bắc. Từ Sài Gòn hiện đại đến Hội An cổ tích, từ Đà Nẵng sống động đến Hà Nội ngàn năm văn hiến, mỗi nơi đều khiến Jason phải gỡ bỏ từng lớp định kiến đã bám rễ trong tâm trí anh từ thuở nhỏ. Hôm nay, hãy cùng mình đi sâu vào hành trình vỡ òa cảm xúc của người Mỹ này để thấy rằng Việt Nam không chỉ thay đổi trong mắt thế giới mà còn đang từng ngày khiến cả những trái tim cứng rắn nhất cũng phải rung động. Chào mừng các bạn đến với kênh của mình, nơi chúng ta cùng sống, cùng thở và cùng tự hào về Việt Nam. Hành trình này không chỉ là câu chuyện của Jason mà còn là lời nhắc nhở rằng quê hương ta đẹp đến mức nào, hiện đại ra sao và tại sao cả thế giới đang đổ xô đến đây. Các bạn đã sẵn sàng chưa? Cùng ngồi lên chiếc xe máy ảo và bắt đầu chuyến đi xuyên Việt đầy cảm xúc nào. Jason bắt đầu hành trình tại Sài Gòn, hay còn gọi là thành phố Hồ Chí Minh, trung tâm kinh tế sôi động của Việt Nam với gần 10 triệu dân và 8 triệu xe máy. Vâng, cả nhà nghe đúng rồi đấy, 8 triệu chiếc xe máy lướt qua nhau như một dòng sông sống động, tạo nên một bản giao hưởng đô thị đầy năng lượng. Jason đứng giữa giao lộ ở quận 1, ngỡ ngàng nhìn dòng xe máy chảy không ngừng và thốt lên. Tôi chưa từng thấy cảnh tượng nào như thế này. Nó vừa hỗn loạn, vừa có trật tự một cách kỳ lạ. Sài Gòn là nơi giao thoa giữa quá khứ và hiện đại. Jason ghé thăm nhà thờ Đức Bà và bưu điện trung tâm, hai công trình mang đậm dấu ấn Pháp với kiến trúc tinh tế, được xây dựng từ những vật liệu nhập trực tiếp từ Pháp. Anh ấy đã rất ấn tượng khi biết rằng những công trình này đã đứng vững hơn một thế kỷ, kể từ thời Pháp thuộc. Tiếp theo, Jason đến Dinh Độc Lập, nơi ghi dấu khoảnh khắc lịch sử khi chiến tranh Việt Nam kết thúc vào năm 1975, với hình ảnh xe tăng tiến qua cổng chính. Bước vào bên trong, anh như lạc vào một cỗ máy thời gian, những căn phòng, hầm trú ẩn và đồ nội thất được bảo tồn nguyên vẹn từ những năm 70. Jason chia sẻ, cảm giác như tôi đang bước vào một bộ phim lịch sử. Tất cả vẫn còn nguyên vẹn, như kể lại câu chuyện của một thời đại. Để hiểu sâu hơn về lịch sử, Jason ghé bảo tàng chứng tích chiến tranh, nơi trưng bày hình ảnh, hiện vật và câu chuyện của những người sống sót qua cuộc chiến. Anh ấy lặng người trước những câu chuyện đầy xúc động và bảo rằng đây không chỉ là một bảo tàng mà là một lời nhắc nhở về sức mạnh của hòa bình. Rời thành phố, Jason đến hầm Củ Chi, một mạng lưới đường hầm dài hơn 200 km từng là cứ điểm của Việt Cộng trong chiến tranh. Anh chui thử qua một đoạn hầm và không khỏi kinh ngạc, chỉ mới bỏ vài mét mà tôi đã thấy ngột ngạt. Không thể tưởng tượng được người xưa đã sống thế nào trong những điều kiện như vậy. Ở đây, Jason còn thử bắn súng tại bãi tập bắn, một trải nghiệm đầy adrenaline, khiến anh vừa phấn khích vừa bàng hoàng khi nghĩ về lịch sử chiến tranh. Sài Gòn không chỉ có lịch sử. Jason đứng trước Landmark 81, tòa nhà cao nhất Việt Nam với 461 m, thuộc top 20 tòa nhà cao nhất thế giới. Bên trong là khách sạn sang trọng, trung tâm thương mại, rạp chiếu phim và thậm chí cả một sân trượt băng trong nhà. Anh ấy không tin nổi, sân trượt băng ở một nước nhiệt đới. Việt Nam đúng là đầy bất ngờ. Jason cũng ghé thăm tháp tài chính Bitexco, cao 262 m với bãi đáp trực thăng ở tầng 52 và cảm nhận được nhịp sống hiện đại của Sài Gòn. Anh còn trải nghiệm tàu điện ngầm Sài Gòn, mới khai trương năm 2024 với giá vé chưa tới $1. Dù chỉ dài 20 km, nhưng cảnh dòng người xếp hàng dài để trải nghiệm khiến Jason phải thốt lên, tôi chưa bao giờ thấy tàu điện ngầm nào đông như thế này. Người Việt yêu công nghệ mới thật đấy. Cuộc sống về đêm và ẩm thực đường phố. Khi mặt trời lặn, Sài Gòn thực sự bùng nổ. Jason lang thang ở phố đi bộ Bùi Viện, nơi du khách và người dân địa phương hòa mình vào không khí tiệc tùng với bia giá rẻ, nhạc sống và những điệu nhảy đường phố. Anh còn ghé phố đi bộ Nguyễn Huệ, nơi có Apartment Cafe, một tòa nhà với hàng chục quán cà phê độc đáo trên từng tầng. Chợ Bến Thành là điểm dừng chân tiếp theo, nơi Jason bị cuốn vào mê cung của quà lưu niệm, gia vị và đồ ăn đường phố. Anh thử phở, bánh mì và chả giò, không ngớt lời khen, bánh mì Việt Nam là món ăn đường phố ngon nhất tôi từng thử. Sự kết hợp giữa bánh mì Pháp và nhân Việt Nam thật hoàn hảo. Jason còn trò chuyện với một người dân Hà Nội chuyển đến Sài Gòn làm việc. Người này chia sẻ, Sài Gòn không chỉ là nơi để làm việc, mà còn là nơi để sống,
ăn ngon và kết bạn mới. Tôi yêu thành phố này. Mekong Delta, linh hồn của miền Tây. Rời khỏi nhịp sống hối hả của Sài Gòn, Jason lên một chiếc thuyền để khám phá Mekong Delta, vùng đất của sông nước, lúa gạo và những chợ nổi độc đáo. Chỉ cách Sài Gòn một đoạn đường ngắn, anh đã bước vào một thế giới hoàn toàn khác, nơi sông nước là trung tâm của mọi hoạt động. Jason trầm trồ khi thuyền lướt qua những ngôi nhà sàn, rừng dừa nước và lưới đánh cá đung đưa trong gió. Anh ghé thăm một ngôi làng nhỏ, nơi thời gian dường như chậm lại. Tại đây, anh được nếm thử trái cây nhiệt đới tươi ngon, xem cách làm kẹo dừa thủ công và lắng nghe tiếng nước chảy êm ả. Anh nói, ở đây, sông nước không chỉ là cảnh quan, mà là cả cuộc sống. Tôi cảm nhận được sự bình yên mà hiếm nơi nào có. Mekong Delta mang đến cho Jason một góc nhìn về Việt Nam nông thôn, nơi truyền thống và thiên nhiên hòa quyện, tạo nên một bức tranh yên bình, trái ngược với Sài Gòn sôi động. Phú Quốc, thiên đường nhiệt đới. Chỉ sau 1 giờ bay từ Sài Gòn, Jason đặt chân đến Phú Quốc, hòn đảo ngọc ở vịnh Thái Lan với những bãi biển cát trắng và nước trong xanh như pha lê. Anh không khỏi ngỡ ngàng, đây như là một tấm hình nền máy tính bước ra đời thực. Việt Nam có một nơi đẹp thế này sao? Jason tìm hiểu rằng Phú Quốc từng được Campuchia tuyên bố chủ quyền, nhưng người Việt đã định cư từ thế kỷ 18 và giờ đây, đảo có khoảng 179.000 dân. Du khách nước ngoài được miễn visa 30 ngày, một điểm cộng lớn. Tuy nhiên, anh cũng cảnh báo về việc chọn hãng bay, Vietjet rẻ nhưng hay trễ chuyến, còn Vietnam Airlines đắt hơn nhưng đáng tin cậy. Jason nghỉ tại bãi cát, một bãi biển dài 2 km với cát trắng mịn và nước xanh ngọc bích. Anh còn ghé bãi Sao, nơi có hàng dừa nghiêng bóng và các hoạt động như lướt ván, dù lượn. Jason thuê một chiếc xe hơi với giá 40 đô la Mỹ một ngày để khám phá đảo và nhận xét thuê xe ở đây thật sự đáng tiền. Bạn có thể đi khắp đảo, từ bãi biển đến rừng nhiệt đới. Vinpearl Safari và VinWonders. Tại Vinpearl Safari, vườn thú bán hoang dã đầu tiên của Việt Nam, Jason thích thú khi thấy hơn 3.000 động vật, từ sư tử, voi đến tê giác. Với vé 29 đô la Mỹ, anh còn được tặng phiếu ăn trưa 6 đô la Mỹ và hào hứng khi cho hươu cao cổ ăn, nhìn cái lưỡi dài của nó thò ra lấy thức ăn, tôi vừa sợ vừa phấn khích. Ngay bên cạnh, VinWonders là công viên giải trí lớn với tàu lượn, công viên nước 36 máng trượt và những show diễn hoành tráng. Jason bị cuốn vào không khí náo nhiệt và không thể tin rằng Việt Nam có một nơi hiện đại như vậy. Buổi tối, Jason ghé chợ đêm Phú Quốc, nơi có hơn 100 quầy hàng bán hải sản tươi sống như hàu, tôm hùm, mực. Anh thử món nhím biển và mê mẩn, hải sản ở đây tươi đến mức bạn cảm nhận được vị biển cả trong từng miếng. Điểm nhấn là bãi Sao, nơi Jason thuê một chiếc thuyền của ngư dân địa phương, 20 đô la Mỹ, để đến một bãi biển ẩn với hàng chục con sao biển đỏ rực dưới làn nước trong veo. Anh gọi đây là thiên đường bí mật. Phú Quốc đang chuyển mình thành một khu kinh tế đặc biệt với sân bay quốc tế, sòng bạc và sân golf. Jason ghé Grand Gour, khu vực mang phong cách châu Âu với kênh đào Venice và những con phố đèn lồng. Anh cũng xem show Kiss of the Sea ở Sunset Town, một màn trình diễn nước hoành tráng với laser, pháo hoa và nhạc của Queen, ABBA. Jason còn trải nghiệm cáp treo hòn thơm, dài nhất thế giới, 7.899,9 m, đưa anh lướt qua những hòn đảo nhỏ và làn nước xanh ngọc. Ở hòn thơm, anh bơi lội và thử công viên nước Aquatopia. Anh nhận xét, Phú Quốc đang phát triển quá nhanh, nhưng vẫn giữ được vẻ đẹp tự nhiên. Đây là nơi bạn vừa có thể thư giãn, vừa có thể phiêu lưu. Đà Nẵng, thành phố đáng sống. Tiếp theo, Jason bay đến Đà Nẵng, thành phố ven biển miền Trung, nơi được mệnh danh là Miami của Việt Nam với những tòa nhà chọc trời và bãi biển tuyệt đẹp. Anh gặp lại An, một người bạn Mỹ gốc Việt từng sống 20 năm ở Texas, giờ đã chuyển hẳn sang Đà Nẵng. An dẫn Jason khám phá thành phố và cả hai đều đồng ý rằng Đà Nẵng là nơi đáng sống nhất Việt Nam. Sáng sớm, Jason đến bãi Mỹ Khê, bãi biển dài 20 km được xếp hạng hàng đầu châu Á. Anh ngạc nhiên khi thấy hàng trăm người dân địa phương tập thể dục, từ chạy bộ, yoga đến thái cực quyền. An còn tham gia một buổi kéo lưới kiểu Việt Nam, khiến Jason cười không ngớt, người dân ở đây bắt đầu ngày mới đầy năng lượng. Tôi chưa bao giờ thấy bãi biển nào vừa đẹp vừa sống động như thế này. Buổi tối, bãi biển trở thành nơi tụ họp với bóng chuyền, thiền định và cả những điệu nhảy tập thể của các cô bác địa phương. Jason tham gia một buổi nhảy và bảo, ai mà nghĩ người Việt lại thích nhảy trên bãi biển thế này. Thật vui và gần gũi. Điểm nhấn của Đà Nẵng là cầu rồng, cây cầu hình rồng phun lửa và nước vào mỗi cuối tuần lúc 21 giờ. Jason đứng giữa đám đông, mắt sáng lên khi rồng thở lửa. Đây không chỉ là một cây cầu, mà là cả một biểu tượng văn hóa. Anh còn ghé chùa Linh Ứng với tượng Phật Bà cao nhất Việt Nam, nhìn ra biển cả. Không gian yên bình với vườn bonsai và những chú khỉ tinh nghịch khiến anh thích thú.
Tiếp theo là Ngũ Hành Sơn, 5 ngọn núi đá vôi với hang động, chùa chiền và tầm nhìn bao quát. Ra sơn leo lên đỉnh và thốt lên, cảnh ở đây đẹp như một bức tranh. Mỗi bước leo đều đáng giá. Bà Nà Hills và chợ Hàn. Ra sơn lên Bà Nà Hills bằng cáp treo dài nhất thế giới, đến một ngôi làng phong cách châu Âu với cầu vàng nổi tiếng, được nâng đỡ bởi 2 bàn tay đá khổng lồ. Anh gọi đây là cây cầu bước ra từ Instagram. Ở chợ Hàn, Ra sơn thử món kem bơ durian, một trải nghiệm yêu hoặc ghét nhưng anh lại mê mẩn, hương vị sầu riêng mạnh thật, nhưng kết hợp với bơ thì ngon tuyệt. Lý do Đà Nẵng thu hút người nước ngoài. Anh chia sẻ lý do anh chọn Đà Nẵng, chi phí sống thấp, thuê căn hộ gần biển chỉ 200 đô la Mỹ một tháng, chăm sóc y tế rẻ, an toàn và không khí thân thiện. Ra sơn kinh ngạc, 200 đô la Mỹ một tháng cho một căn hộ gần biển. Ở Mỹ, bạn không thể thuê nổi một góc phòng với giá đó. Hải Vân Pass, con đường huyền thoại. Từ Đà Nẵng, Ra Sơn lái xe qua đèo Hải Vân, con đường dài 21 km nối liền biển và núi, được mệnh danh là nơi biển gặp trời. Anh dừng lại ở một quán cà phê treo leo trên vách núi, nhâm nhi cà phê dừa và cà phê sữa đá, cảm nhận không khí mát mẻ và tầm nhìn ra Biển Đông. Anh nói, cà phê Việt Nam đúng là một tác phẩm nghệ thuật. Uống cà phê ở đây, ngắm biển, tôi chỉ muốn ở lại mãi. Ra Sơn còn thấy cầu đường sắt Hải Vân, nơi tàu thống nhất chạy qua, tạo nên một khung cảnh như trong phim. Dù đường đi quanh co và có những đoạn dốc nguy hiểm, anh vẫn mê mẩn vẻ đẹp hùng vĩ của nơi này. Huế, cố đô trầm mặc. Tiếp tục hành trình, Ra Sơn đến Huế, cố đô của triều Nguyễn, nơi lịch sử và văn hóa hòa quyện. Anh khám phá thành nội, một di sản UNESCO với Tử Cấm Thành, dù nhiều công trình đã bị hư hại qua chiến tranh. Anh xúc động, đi qua những bức tường đá cổ, tôi như trở về vài trăm năm trước. Huế thật sự kể chuyện bằng không gian. Ra Sơn ghé chùa Thiên Mụ, ngôi chùa 7 tầng cao nhất Việt Nam, nhìn ra sông Hương. Anh còn thử cà phê muối, một đặc sản Huế với lớp kem mặn béo ngậy, cà phê mà như kem tan chảy, lạ mà ngon không tả nổi. Buổi tối, anh dạo bờ sông Hương, nơi đèn lồng thắp sáng và các gánh hàng rong bán đủ món ăn. Ra Sơn còn lên thuyền rồng, vừa nghe nhạc dân gian vừa thả mình theo dòng sông. Anh ghé phố Phạm Ngũ Lão, khu phố sôi động với bia và đồ ăn vặt, và nâng ly chúc mừng Việt Nam, một đất nước đầy sức sống. Hội An, thị trấn cổ tích. Chỉ cách Đà Nẵng 40 phút, Hội An khiến Ra Sơn như bước vào một cuốn sách cổ tích với những con phố vàng rực, đèn lồng lung linh và cầu Nhật Bản hơn 400 năm tuổi. Anh nhận ra cây cầu này được in trên tờ 20.000 đồng và thốt lên, đây là lần đầu tôi thấy một cây cầu trên tiền giấy ngoài đời thực. Quá đặc biệt. Khi đêm xuống, sông Thu Bồn phản chiếu ánh đèn lồng, tạo nên một khung cảnh huyền ảo. Ra Sơn thả đèn hoa đăng và đi thuyền gỗ, cảm nhận sự yên bình. Anh còn ngồi ở một quán cà phê trên cao, ngắm toàn cảnh Hội An và nói, Hội An không chỉ đẹp, mà còn khiến bạn muốn đi chậm lại, tận hưởng từng khoảnh khắc. Kinh tế Việt Nam, sức mạnh đang lên. Ra Sơn dành thời gian tìm hiểu về sự phát triển của Việt Nam. Anh ngạc nhiên khi biết GDP Việt Nam đã vượt 430 tỷ USD, với tốc độ tăng trưởng 6 đến 7% mỗi năm. Anh nhắc đến VinFast, hãng xe điện Việt Nam đã thâm nhập thị trường Mỹ và kế hoạch xây dựng đường sắt cao tốc nối Hà Nội, Sài Gòn, rút ngắn thời gian di chuyển xuống 6 tiếng. Việt Nam còn là nước xuất khẩu cà phê lớn thứ 2 thế giới, với thương hiệu Highlands Cà phê có hơn 850 cửa hàng. Tuy nhiên, Ra Sơn cũng lưu ý rằng mức lương trung bình chỉ khoảng 300 đến 350 đô la Mỹ một tháng và người Việt thường làm việc 6 ngày tuần với chỉ 12 ngày nghỉ phép mỗi năm. Anh chia sẻ, người Việt làm việc chăm chỉ hơn bất kỳ nơi nào tôi từng đến. Sự phát triển này không đến từ may mắn, mà từ nỗ lực. Hà Nội, thủ đô ngàn năm văn hiến. Hành trình kết thúc tại Hà Nội, thủ đô với hơn 8,7 triệu dân và 7 triệu xe máy. Ra Sơn bị cuốn vào nhịp sống nơi đây, với những đoàn xe máy như một vũ điệu trên đường phố. Anh trải nghiệm phố tàu, nơi một đoàn tàu chạy qua sát những quán cà phê, ngồi uống cà phê mà tàu chạy cách mình vài cm, adrenaline dâng trào luôn. Ra Sơn khám phá phố cổ Hà Nội, mê cung của những con hẻm mang dấu ấn Pháp với hàng quán ăn và chợ đêm. Anh ghé Hồ Hoàn Kiếm, nơi có đền Ngọc Sơn và tháp rùa, và tham gia không gian đi bộ cuối tuần với các nghệ sĩ đường phố. Anh xem múa rối nước, một nghệ thuật dân gian độc đáo, và nói múa rối nước không chỉ là một show diễn, mà là cả một câu chuyện văn hóa được kể trên mặt nước. Ra Sơn thăm Lăng Bác, Phủ Chủ tịch, Chùa Một Cột và Văn Miếu, cảm nhận được chiều sâu lịch sử của Hà Nội. Anh cũng đến Westlake, nơi có đường chạy bộ và quán cà phê ven hồ, và Lotte Observation Deck để ngắm toàn cảnh thành phố. Ở chợ sáng, Ra Sơn thử các món xôi ngô, xôi đậu và cà phê trứng,
món cà phê nổi tiếng Hà Nội với lớp bọt trứng béo ngậy. Anh nhận xét, cà phê trứng không phải đồ uống, mà là một món tráng miệng đỉnh cao. Miền Bắc, vẻ đẹp thiên nhiên hùng vĩ. Cách Hà Nội 2 tiếng, Vịnh Hạ Long khiến Jason như lạc vào giấc mơ với làn nước xanh ngọc, những cột đá vôi và làng chài nổi. Anh đi du thuyền, thăm hang động và chèo kayak, cảm nhận vẻ đẹp UNESCO này. Hạ Long đẹp đến mức tôi nghĩ mình đang ở một hành tinh khác. Tiếp theo là Ninh Bình, với những đỉnh núi đá vôi, đồng lúa và sông nước. Jason ghé chùa Bái Đính, một trong những ngôi chùa lớn nhất Đông Nam Á, và leo 500 bậc thang ở hang múa để ngắm cảnh đồng quê. Anh đi thuyền ở Tam Cốc, nơi người dân chèo thuyền bằng chân, và nói, ngồi trên thuyền, chỉ nghe tiếng chim và nước, tôi quên hết mọi lo toan. Cuối cùng, Jason lên tàu đến Sapa, thị trấn núi cao 1.500m với những ruộng bậc thang xanh mướt. Anh đi cáp treo lên Phan Xipang, nóc nhà Đông Dương, dù sương mù che khuất tầm nhìn. Anh còn khám phá làng Cát Cát, dù nhận thấy nơi đây đã bị du lịch hóa, và đi xe máy qua các đồi chè, thác nước. Jason ghé Moana Sapa Cafe, một điểm chụp ảnh nổi tiếng, và thử mật ong núi. Sapa là nơi bạn cảm nhận được sự giao thoa giữa thiên nhiên, văn hóa và con người. Ẩm thực Việt Nam, linh hồn của chuyến đi. Jason không thể ngừng nói về ẩm thực Việt Nam. Anh thử phở buổi sáng với nước dùng đậm đà, bánh mì với lớp pate béo ngậy, bánh xèo giòn rụm, bún chả thơm lừng và chả giò tươi mát. Anh nhận xét, ẩm thực Việt Nam là sự kết hợp hoàn hảo giữa truyền thống và sáng tạo. Mỗi món ăn là một câu chuyện. Các bạn thân mến, sau 14 ngày, Jason kết thúc hành trình với một trái tim đầy cảm xúc. Anh thừa nhận, tôi đến Việt Nam với những định kiến, nhưng rời đi với tình yêu. Việt Nam không chỉ là một điểm đến, mà là một trải nghiệm thay đổi cách bạn nhìn thế giới. Việt Nam, với Jason, là một đất nước an toàn, hiện đại, giàu văn hóa và đang phát triển mạnh mẽ. Anh nhắc đến những con đường cao tốc mới, tàu điện ngầm và sự an toàn đặc biệt dành cho phụ nữ. Dù chưa khám phá hết các điểm như Nha Trang hay Đà Lạt, Jason hứa sẽ quay lại. Cả nhà thấy không, Việt Nam của chúng ta đẹp và đáng tự hào đến thế nào trong mắt một người nước ngoài. Nếu bạn yêu thích hành trình này, hãy để lại một like, share video này với bạn bè và subscribe kênh của mình để cùng khám phá thêm những câu chuyện về đất nước ta nhé. Hẹn gặp cả nhà ở video tiếp theo.